đây còn vương chốn tình, ngày nào mình bên nhau. Hàng cây sáng sờ gió đưa bên thềm, ai ơi bóng hình vẫn còn đọng trong tim. Giờ đây khuất xa áng mây ngang trời, em đi theo người giờ còn mình anh mong. Người đâu có hay trái tim tan hồng, mưa rơi ướt mềm làm lệ nhòa mi cay. Lòng đau lắm em nhưng sao níu tay em lại. Nhìn vào bầu trời cỏ xin ta đoạn đường về nhà hoa cô liêu, dòng người vội vàng bước nhanh qua người con đấy sao chẳng thấy. Một bài nhạc buồn viễn cho ta nỗi niềm còn lại với hương hoa, dù buồn cũng ngọc lưu ly xây hành lang,
trâu lưới bao quanh nhà, hàng cây bao rung là đà, đường đi cùng chân trâu ngà. Hồ ao có sen bằng vàng, tòa tự hóa ra hào quang. Màu sen trắng xanh hay vàng, hào quang sáng lên muôn ngàn, để giang đón dân ta bà. Cõi đây trôi lên nhạc trời, người được nghe ưu sầu vơi. Người đàn lòng em đi quay gót sờ lại cánh rừng trên khóe mi, đò đã xa bến không hẹn ngày trở về, nơi bên sông chờ bao mùa thay lá. Giữa ánh trăng mờ giọt lệ rơi rớt, có mấy ai thương cho người vị thân như bên đợi đò. Giọt mưa rớt nhỏ trên thân áo phai màu, trên tận thân gầy gò sương gió. Liệu người xa có nhớ tôi không? Đậy mơ ước về quên nhanh chẳng ai ngừng, duyên kiếp không thành chỉ vì cô ích cao xa nơi thành đồ. Thấy ghê quá mọi người. Bà mẹ nội rớt ăn cục rồi nè. Vô nó cầm hộp ngoài này chụp khó nó mới xịn. Mày đưa rồi. Ôi ai quá tao như vậy. Mày đưa cái cười ghét lắm bụng. Ôi, cháu con mày xấu vậy mày. Ông ngoại em đưa chỉ mà một hộp. Đây là chụp đưa cho con cha nó coi. Cười là bụng. Ông ngoại em đưa là một cục quá trời đấy. Trời ơi, cha ơi là cha. Ăn hổm gầy được cái mùi quá.